Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đây chính là ngày tận thế. Tôi đã chia tay bạn trai quen 10 năm. Đúng ngày tận thế lạnh giá bắt đầu. Trên đường mưa bão trút xuống, tôi bị mắc kẹt trên tàu. Mọi người đều nghĩ đây chỉ là một trận mưa bình thường. Nhưng sau trận mưa, nhiệt độ giảm đột ngột xuống âm hàng chục độ. Ngày tận thế lạnh giá đã đến, và điểm đến của chuyến tàu này lại là lòng người. Sắp đến Tết Nguyên đán, tôi lên đường về quê. Tôi cũng đã quyết định chia tay Mao Bất Phàm. Nhìn vào tin nhắn tối qua anh gửi cho tôi trên điện thoại. Anh phải làm việc suốt đêm, không thể tiễn tôi được. Anh dặn dò cẩn thận và còn để đồ ăn trong vali cho tôi. Và tôi chỉ trả lời một tin nhắn chia tay vô cảm. Rồi cất điện thoại và tiếp tục đi vào sảnh sát vé. Gió lạnh buốt mặt, mang theo những hạt mưa đập vào mặt, khiến tôi thấy lạnh buốt tận xương. Tôi rụt cổ vào áo. Rất đông người đi lại dịp Tết, tiếng ồn ào huyên náo xung quanh. Tất cả các chuyến tàu cao tốc về phía Bắc đều bị hoãn. Làm sao chúng tôi về nhà ăn Tết đây? Tàu đi về phía Nam cũng bị trễ giờ hết. Tôi giương chân lên, nhìn về phía trước của đám đông. Nhưng vừa ngẩng đầu, khí lạnh thổi vào người, khiến tôi run lên vì lạnh. Không biết từ lúc nào, sân trước đã ngập nước. Tôi mới phát hiện một chân đã dẫm vào nước. Đôi ủng đã ướt một nửa, nước mưa lạnh ngấm vào tất. Và chân, cái lạnh thấu xương lan dần lên chân. Thời tiết lạnh quá. Tôi lạnh đến mức đầu óc mụ mị. Đám đông càng lúc càng hỗn loạn, tiếng than phiền vang lên liên tục. Khoảng cách đến giờ khởi hành ngày càng gần, nhưng tôi vẫn có chút lo lắng. Vé Tết năm nay khó khăn là mới mua được. Tôi không muốn bỏ lỡ chuyến về nhà. Đến khi gương mặt gần như mất cảm giác, tôi mới chen được lên tàu, rồi kéo vali đi tìm chỗ nằm của mình. Giường dưới số 7, toa giường nằm mềm không đông lắm. Trong toa này chỉ có một chú lớn tuổi. Tôi chào hỏi, rồi ngồi xuống chỗ của mình. Toa tàu có hệ thống sưởi rất ấm. Tôi cởi giày và tất ướt ra rồi thu mình vào chăn. Điện thoại từ khi lên tàu vẫn không có tín hiệu. Có lẽ vì tôi đã lạnh quá lâu. Khi cơ thể ấm lên, tôi chìm vào giấc ngủ sâu. Tàu đột ngột dừng lại. Tôi giật mình tỉnh dậy. Mở điện thoại ra thấy đã là nửa đêm. Giấc ngủ này kéo dài 7 tiếng đồng hồ. Tôi nhanh chóng ngồi dậy và nhìn ra ngoài cửa sổ. Chỉ thấy một màn đen kịt, không có chút ánh sáng nào. Và mưa lớn đã ngừng. Thay vào đó là tuyết rơi dày đặc. Quý khách xin chú ý. Phía trước có sạt lở núi bất ngờ. Tạm dừng tàu. Xin quý khách vui lòng không tự ý xuống tàu. Vui lòng chờ tại chỗ. Chuyến tàu dừng lại trong 2 tiếng đồng hồ. Tiếp viên bắt đầu kiểm tra số lượng hành khách trên tàu. Tôi hỏi thăm tình hình. Phía trước bị sạt lở, tàu không thể đi qua ngay được. Chưa biết khi nào mới có thể tiếp tục. Tôi cảm ơn. Tâm trạng hơi nặng nề, tôi nằm trở lại giường. Đến sáng hôm sau tỉnh dậy, tàu vẫn chưa di chuyển. Nhìn ra ngoài chỉ thấy một màu trắng xóa. Tôi nghĩ mình có thể sẽ bị kẹt lại trên tàu. Điện thoại cuối cùng cũng có chút tín hiệu yếu ớt. Hàng chục cuộc gọi nhỡ hiện lên. Đều là Mao Bất Phàm gọi, nhưng vẫn không có mạng. Cũng không nhận được tin nhắn. Từ hôm qua đến hôm nay, tôi chưa ăn gì. Giờ mới cảm thấy đói. Ban đầu định ăn chút đồ ăn vặt trong vali, nhưng nhớ lại tình hình hiện tại, không thể được, để đề phòng. Tôi quyết định để dành thức ăn trong vali. Vì vậy tôi nhanh chóng đứng dậy, đi đến toa ăn để mua cơm hộp. Khi quay lại sau bữa ăn, tôi cảm giác như hệ thống sưởi có vẻ lạnh hơn hôm qua. Tài nguyên trên tàu có hạn. Lúc này tôi có nhiều suy nghĩ. Nếu bị kẹt lại lâu hơn, thức ăn của tôi sẽ còn dùng được bao lâu? Còn nữa, chú lớn tuổi trong toa cũng không còn thấy đâu. Chắc là đi ra ngoài. Tôi đoán có lẽ là những người từ miền Nam đi về miền Bắc. Không ai xem trận tuyết này là vấn đề. Dù tàu đã đứng yên ở đây hơn 10 tiếng rồi. Chuyến tàu này tôi đã đi nhiều lần. Hành khách trên tàu thường không mang theo nhiều thức ăn. Thậm chí có người còn không chuẩn bị đồ ăn. Hiện tại, tàu đã chạy được 7 giờ. Và chúng tôi bị kẹt lại hơn 10 giờ nữa. Chỉ có điều hầu hết thời gian là vào ban đêm, nên hành khách chưa thực sự cảm nhận được nhiều. Nhưng nếu hôm nay vẫn chưa có cứu hộ, thì có lẽ sẽ có người bắt đầu thiếu lương thực. Có thể toa ăn sẽ bị mua sạch. Vì vậy tôi lập tức đi đến toa ăn. Lần này tôi mua rất nhiều đồ ăn, nhét đầy ba lô của mình. Cố nén cảm giác bất an trong lòng, nhanh chóng quay về toa. Đến cửa toa, tôi bất ngờ sững lại. Thì ra là Mao Bất Phàm, chú lớn tuổi trong toa, lại đang cười tươi rói, tay cầm một xấp tiền, kéo vali rồi rời đi. Tôi lập tức hiểu ra, chắc hẳn Mao Bất Phàm đã thức đêm làm việc. Anh nhìn tôi một cái đầy u buồn, rồi đổ người lên giường đối diện ngủ ngay. Tôi cảm thấy tàu càng lúc càng lạnh. Nghĩ ngợi, rồi không kìm được lòng mà kéo chăn đắp cho anh. Thú thật, Mao Bất Phàm là một người bạn trai tốt, nhưng anh luôn bảo tôi đợi anh.
Nhưng tôi đã đợi từ năm 19 tuổi đến 29 tuổi mà vẫn không có lời cầu hôn từ anh. Vậy nên tôi không muốn đợi nữa. Nhiệt độ trong toa dường như lại giảm thêm. Tôi co cổ vào áo, cố gắng giữ ấm. Và cứ thế, tôi lại ngủ thiếp đi. Tôi bị lạnh mà tỉnh dậy. Dù chân đang đắp chăn, nhưng cũng không cảm thấy ấm chút nào. Hệ thống sưởi trên tàu đã ngừng hẳn. Ai mà ngờ được, cảnh tượng tận thế lạnh giá như trong Snowpiercer lại xảy ra với tôi. Không ngờ toa tàu chật hẹp này lại trở thành pháo đài an toàn cuối cùng. Gần Tết Nguyên đán, tôi đã chia tay bạn trai Mao Bất Phàm và lên chuyến tàu về nhà. Nhưng do mưa lớn gây sạt lở núi, tàu đã dừng giữa chừng. Nhiệt độ bên ngoài giảm nhanh, mưa lớn chuyển thành tuyết dày. Và trong toa, bằng mắt thường, có thể thấy băng bắt đầu hình thành. Điều đáng sợ hơn là có rất nhiều người trên tàu. Và thực phẩm thì có hạn. Em rằng chẳng mấy chốc nơi này sẽ trở thành địa ngục trần gian. Vì không liên lạc được với tôi, bạn trai tôi đã đón chuyến tàu ở ga trước đó và bỏ số tiền lớn để mua giường của chú lớn tuổi. Tàu đã dừng lại hơn 10 giờ đồng hồ và tuyết rơi dày suốt cả đêm. Bên ngoài cửa sổ chỉ toàn màu trắng xóa. Hệ thống sưởi trong toa cũng ngừng hẳn. Lúc này tôi thấy nhân viên tàu dẫn một cặp mẹ con đến toa 7 của chúng tôi. Đứng trước mặt tôi, anh ấy nói rằng họ mua vé đứng. Trước mắt sẽ sắp xếp tạm chỗ này ở toa 7. Khi đến ga kế tiếp sẽ điều chỉnh lại. Tôi không nói gì, chỉ hỏi rằng có còn đồ ăn để bán không. Chắc là toa ăn vẫn còn thức ăn chứ. Toa ăn đã bị đông người chắn kín. Tôi cũng không lấy được xe đẩy đồ ăn. Tôi có linh cảm không lành. Tàu đã bị mắc kẹt trong núi 15 giờ. Mọi người đều đổ xô về toa ăn. Chưa chắc ai cũng mua được đồ ăn. Nếu đói và lạnh quá mà không có cứu hộ, em rằng sẽ xảy ra rắc rối. Sau khi nhân viên rời đi, tôi nhận ra những người khác trong toa bắt đầu bồn chồn. Sao lại không có sưởi thế này? Không còn bán cơm hộp à? Đói chết mất thôi. Chẳng thà đến toa ăn mà mua đồ ăn. Chắc chắn trong toa ăn phải có gì đó để ăn chứ. Tôi linh cảm chẳng mấy chốc sẽ rất đông người ở đó, nên nhanh chóng quay lại toa và khóa cửa. Sau đó trò chuyện mới biết người mẹ trẻ tên là Hàn Tâm Nguyệt và đứa trẻ tên là Sở Sở. Tôi nhỏ giọng nói với hai mẹ con họ, các bạn cứ ngủ giường dưới này đi. Tôi và bạn trai ngủ giường trên. Bên ngoài nhiều người hỗn tạp. Chúng ta khóa cửa lại, nếu không cần thiết, đừng ra ngoài. Rồi tôi lấy thức ăn đã mua từ ba lô ra. Đây là đồ ăn của tôi. Nhà cô có bao nhiêu? Giờ có thể không mua thêm được thức ăn nữa, phải tính toán hợp lý. Cùng trong một toa rồi, tôi không thể giấu đồ của mình được. Thà chia sẻ còn hơn là cảnh giác lẫn nhau. Nhưng lòng người khó lường. Tôi vẫn giấu đi một ít thức ăn trong vali và thanh sô-cô-la giấu trong người. Hàn Tâm Nguyệt cũng nhanh chóng lấy hết đồ ăn ra. Nhiều hơn tôi nghĩ. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều. Nếu ăn dè sẻn thì 4 người chúng tôi có thể cầm cự được vài ngày. Còn Hàn Tâm Nguyệt cũng nhìn chúng tôi với vẻ cảm kích. Trong đêm khuya, tôi tựa vào Mao Bất Phàm để giữ ấm cho nhau. Anh thì thầm bên tai tôi, giọng trầm ngâm, "Đa Đa, chúng ta đừng chia tay được không?" Lúc nào rồi mà anh còn nói những chuyện này? Mọi chuyện diễn ra chỉ trong nháy mắt. Một tiếng động lớn vang lên như tiếng kính vỡ. Ngay sau đó, những tiếng hét chói tai vang lên từ bên ngoài toa. Tôi bật dậy ngay lập tức, áp tai vào cửa để nghe ngóng. Tiếng động mạnh vang lên ở cửa, khiến tôi choáng váng. Hàn Tâm Nguyệt và con gái cũng sợ hãi thu mình vào góc. Tôi ra hiệu cho họ giữ yên lặng. Mao Bất Phàm cũng đứng bên cạnh tôi, nắm chặt tay, sẵn sàng đối phó. Tiếng bước chân hỗn loạn vang khắp toa, pha trộn với tiếng khóc của phụ nữ và tiếng la hét của trẻ em. Tất cả chúng tôi đều cảm thấy nặng nề. Sự hỗn loạn kéo dài đến nửa đêm mới có tiếng loa thông báo ngắt quãng. Quý khách chú ý, tàu đã chuyển sang chế độ khẩn cấp. Xin quý khách trở lại chỗ ngồi của mình. Nhân viên sẽ kiểm đếm và phát vật phẩm. Chúng tôi nhìn nhau, im lặng, không biết phải đối mặt với điều gì sắp tới. Đêm đó thật dài đằng đẵng. Về đêm, cái lạnh tràn vào, khuôn mặt cảm nhận rõ sự đau buốt. Và xung quanh cửa sổ, băng đang đóng lại nhanh chóng. Dù cửa sổ đã đóng kín, nhưng không khí lạnh vẫn len lỏi vào bên trong. Nhân viên tàu đến kiểm tra số người và phát cho mỗi người 2 chai nước nhỏ và 4 cái bánh mì. Tôi để ý thấy cửa hai đầu toa bị khóa lại. Toàn bộ đoàn tàu được chia thành những không gian độc lập. Thấy tôi quan sát xung quanh, nhân viên tàu nhíu mày và nói, đừng ra ngoài nếu không cần thiết, ban đêm hãy khóa cửa. Vừa dứt lời, mấy bộ đàm trên vai anh ta phát ra tiếng nói, vẫn không liên lạc được sao? Họ bảo sẽ xảy ra hỗn loạn lớn. Nhân viên rời đi, mà Bất Phàm cũng ra ngoài tìm hiểu tình hình. Khi quay lại, vẻ mặt anh đầy căng thẳng. Anh nói rất nghiêm túc, đêm qua toa ghế cứng hỗn loạn lắm. Có người đập phá cửa toa ăn. Nhân viên bảo vệ đang canh chừng ở đó. Hôm nay sáng mới phát vật dụng.
Nhưng theo tôi, chắc không đủ phát lâu đâu. Quá đông người. Mỗi lần Mao Bất Phàm nói, hơi thở anh toát ra những làn hơi lạnh trong không khí. Tôi thậm chí cảm thấy nhiệt độ đã xuống dưới âm 30 độ. Lạnh đến mức đầu óc trở nên trì trệ. Mãi một lúc lâu sau tôi mới phản ứng lại lời Mao Bất Phàm. Sở Sở dường như có chút sợ hãi và muốn khóc. Sở Sở lên tiếng hỏi, mẹ ơi, liệu có ai đến cứu chúng ta không? Hàn Tâm Nguyệt xoa đầu con bé, an ủi, nhưng tôi cảm nhận được sự lo lắng. Trên tàu có rất nhiều người, nhưng nguồn lực không đủ phân phát. Thời tiết ngày càng lạnh hơn, và khu ghế cứng thì không có chăn. Sau đó, nhân viên tàu cứ mỗi giờ lại gõ cửa một lần, nhưng không phát đồ ăn. Chỉ đến số người. Sao họ cứ phải đến số người mãi vậy mẹ? Chẳng phải họ biết chúng ta có 4 người sao? Chúng tôi nhìn nhau, nhận ra nhân viên biết rõ số người trong toa. Trong hoàn cảnh này, việc liên tục đến số người chỉ có một lý do. Đó là họ đang đến số người vẫn còn sống. Bạn có thể tin được không? Ngay tận thế lạnh giá lại xảy ra trên chuyến tàu của tôi. Tàu dừng lại, nhiệt độ giảm mạnh, thiếu thốn thức ăn, lòng người khó lường. Có người vì một thanh sô-cô-la mà mất mạng. Và tôi thậm chí đã phải đánh nhau với người khác để sống sót và lăn lộn vật lộn. Liệu cuối cùng tôi có thoát khỏi được không? Băng giá tràn đến, nhiệt độ giảm xuống dưới âm 30 độ. Chúng tôi bị mắc kẹt trên tàu, không có hệ thống sưởi, không có đồ ăn. Ban đầu, nhân viên còn đến số người và phát một ít vật dụng. Nhưng chỉ sau một ngày, họ chỉ đến số người mà không phát thức ăn. Trong toa vốn yên bình, bắt đầu bộc lộ sự đen tối của lòng người. Tại sao không phát thêm? Xác chết đói mất rồi. Tôi đã bảo là không có thì là không có. Tôi và bạn trai Mao Bất Phàm cùng với mẹ con trong toa lắng nghe tiếng cãi vã bên ngoài. Cảm giác bất an dâng lên trong lòng. Và quả thật ngay sau đó, tiếng đánh nhau vang lên. Tâm trí tôi rối bời, thỉnh thoảng nhìn Mao Bất Phàm, rồi cúi đầu tránh ánh mắt của anh. Mao Bất Phàm hiểu ý tôi, nên bước ra ngoài, mở cửa ta, thấy nhân viên tàu ngã trên sàn và một người đàn ông giơ nắm đấm chuẩn bị đánh tiếp. Mao Bất Phàm liền đẩy anh ta ngã xuống đất. Tôi chạy đến đỡ nhân viên tàu dậy. Anh ta thở dài một hơi, giọng nói đầy bất lực, đánh tôi cũng vô ích thôi. Không còn thức ăn, nói không có là không có. Người đàn ông sững sờ, rồi siết chặt nắm tay và đập mạnh xuống sàn. Trông như giận dữ nhưng lại toát lên vẻ u buồn. Lẩm bẩm, đừng trách tôi. Vậy đừng trách tôi nhé. Anh ta đứng dậy và quay về toa. Nhân viên tàu cảm ơn chúng tôi. Khi anh định quay đi, tôi lén nhét một thanh sô-cô-la vào tay anh. Nhìn ánh mắt cảm kích của anh ta, tôi vỗ nhẹ vai anh. Tôi không phải là người rộng lượng gì, nhưng trong hoàn cảnh này, tôi vẫn muốn anh sống sót. Giữa đêm, trong toa lạnh đến mức tôi không dám rời khỏi chăn dù chỉ một giây. Cửa toa lại một lần nữa bị gõ mạnh. Tiếng gõ gấp gáp vang lên không ngớt, đến mức như thể đập cửa. Mao Bất Phàm mời ngồi dậy lẩm bẩm, ban ngày vừa bị đánh xong, đêm lại phải làm việc nữa. Có cần phải tận tâm thế không? Tiếng gõ ngừng một lát. Tiếp theo là tiếng chìa khóa xoay. Tôi chợt nhận ra nhân viên tàu có chìa khóa tất cả các toa. Ngay trước khi cửa toa bị mở, Mao Bất Phàm nhanh chóng kéo cửa ra. Trong toa rất tối, chỉ thấy người ngoài cửa nhìn vào toa, nhìn quanh không ngừng. Mao Bất Phàm đứng nghiêng người hỏi, anh muốn gì? Người ngoài cửa không nói gì. Một lát sau mới lẩm bẩm, khi đóng cửa lại. Mao Bất Phàm cười nói, những nhân viên này làm việc tận tâm thật. Nhưng tôi bỗng thấy có điều gì đó không ổn. Thấp giọng nói, không nghe thấy người đó vẫn ở bên ngoài. Mọi người đều sững lại. Tại sao nhân viên không rời đi? Anh ta đang chờ gì? Thời gian như ngừng lại, cho đến khi nghe tiếng bước chân xa dần, chúng tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Lúc đó Sở Sở bỗng nói, mẹ ơi, đó không phải là chú nhân viên tàu. Anh ta có mùi khác. Tôi chợt nhớ ra rằng, đúng rồi, chỉ có Sở Sở là từng tiếp xúc gần với nhân viên tàu. Giọng tôi run rẩy. Dù người đó có phải là nhân viên tàu hay không, thì anh ta vẫn có chìa khóa của tất cả các toa. Nếu không lấy được chìa khóa, chúng tôi sẽ luôn ở thế bị động. Đến nửa đêm, hành lang bên ngoài hoàn toàn yên tĩnh. Mao Bất Phàm nhẹ nhàng mở cửa toa. Anh đi đầu, tôi đi giữa, và Hàn Tâm Nguyệt theo sau. Phòng nghỉ của nhân viên tàu nằm ở cuối toa. Nhưng chúng tôi mới đi vài bước thì chưa kịp phản ứng, Mao Bất Phàm đã bị ai đó hạ gục trong bóng tối. Cả người tôi ớn lạnh. Hàn Tâm Nguyệt hét lên, rồi đẩy mạnh tôi về phía trước. Tôi ngã xuống đất thật đau, và nhìn thấy cô ấy chạy vào toa rồi đóng cửa lại.
Tôi đã bảo rồi mà, họ sẽ ra để lấy chìa khóa. Tiếng nói lạnh lẽo vang lên trong bóng tối, làm tôi rợn tóc gáy. Lúc đó, một người đàn ông từ phía sau tiến tới, chính là người đã giả làm nhân viên tàu. Và tôi nhận ra người trước mặt là một phụ nữ, tay cầm một bình cứu hỏa. Tôi suy nghĩ điên cuồng. Nếu đối đầu với người đàn ông sau lưng thì tôi không có cơ hội thắng, nhưng trước mặt là phụ nữ, tôi có thể đánh bại cô ta. Vì vậy, tôi lao vào tấn công và đẩy mạnh cô ấy ngã xuống đất. Tôi vừa lăn vừa bò về phía phòng nghỉ của nhân viên. Đây là nơi kiên cố nhất trên tàu, nên tôi tạm thời cảm thấy an toàn hơn một chút. Lúc đó tôi mới nhận ra nhân viên tàu đã nằm bất động trên sàn, thân thể lạnh cứng như băng, quần áo mỏng manh, cả người cứng đờ như một tượng băng. Trong tay anh ta vẫn còn nắm thanh sô-cô-la tôi đưa. Trời ơi! Chính tôi đã hại anh ta. Tôi ôm đầu gối và co ro trong góc. Lúc này bên ngoài vang lên âm thanh như tiếng dã thú vồ mồi. Nước mắt tôi không thể kìm lại được. Tôi biết đó là Mao Bất Phàm. Tôi cố gắng trấn tĩnh, nhớ lại mọi chi tiết. Trên tàu không thể mang theo vũ khí. Bình cứu hỏa của người phụ nữ cũng lấy từ trên tàu, nên họ không có gì nguy hiểm đến tính mạng. Tôi thấy bên cạnh nhân viên tàu có một cây dùi cùi điện. Tôi lè lấy nó. Khi đó, người bên ngoài bắt đầu hoảng loạn và đập mạnh vào cửa. Giọng nói đầy tức giận. Chúng tôi không muốn hại ai, chỉ muốn sống sót thôi. Tôi thấy cô mua rất nhiều đồ ăn từ toa ăn. Cô đưa ra đây, tôi sẽ tha cho anh ấy. Tôi không có. Đừng giả vờ. Tôi thấy tận mắt cô đưa cho nhân viên tàu một thanh sô-cô-la. Chắc chắn trên người cô còn nữa. Nếu không muốn anh ấy gặp chuyện, thì tốt nhất hãy ngoan ngoãn ra đây. Tôi bạn trai của cô sẽ không giữ được mạng đâu. Tôi cố gắng không để ý đến lời của anh ta và chậm rãi nói, tôi có thể đưa cho các người một thanh sô-cô-la, nhưng với điều kiện anh ấy phải an toàn. Người phụ nữ bật cười khúc khích. Một thanh. Không đủ đâu. Tôi muốn tất cả. Ai ngờ được cảnh tượng tận thế lạnh giá như trên Shinobisu lại xảy ra với tôi. Cả chuyến tàu chỉ còn tôi có thức ăn. Tôi trở thành mục tiêu của tất cả. Đầu tiên là bạn trai bị đánh gục, rồi lại bị phản bội bởi người mẹ và con gái mà tôi đã giúp đỡ. Thậm chí bị truy đuổi cho đến khi tôi trốn vào phòng nghỉ của nhân viên tàu. Trước mặt tôi lúc này chỉ còn lại một nhân viên tàu đã lạnh cứng, và vũ khí duy nhất để phòng thân là một cây dùi cùi điện. Lúc này, tiếng cười kinh hãi vang lên từ phía bên ngoài phòng nghỉ. Tôi muốn tất cả đồ ăn của cô. Tôi chắc chắn sẽ không đưa đâu. Đưa hết đồ ăn là 44. Tôi cười lạnh đáp lại. Không đời nào, nếu vậy thì tất cả cùng chết. Người phụ nữ có vẻ bị thái độ của tôi làm chùn bước. Cô đưa cho tôi 2 thanh sô-cô-la trước đi, nếu không, tôi sẽ giết bạn trai của cô. Các người hãy lùi ra xa đầu toa, tôi sẽ ném sô-cô-la xuống đất để đợi. Cô cũng không có chỗ mà chạy đâu, tốt nhất đừng giở trò. Khi nghe tiếng bước chân xa dần, tôi giấu dùi cùi điện vào tay áo và kéo cơ thể nhân viên tàu dựa vào phía sau. Hít một hơi sâu, tôi mở cửa và lao ra ngoài. Gần như ngay khi cửa vừa mở, người đàn ông đã giơ nắm đấm lao tới. Tôi xoay người, dùng cơ thể nhân viên tàu chắn trước mặt. Cả hai cùng ngã xuống sàn. Ngay lúc đó, người phụ nữ vung bình cứu hỏa và định đập mạnh xuống đầu tôi. Tôi rút dùi cùi điện ra nhắm vào cô ta. Chỉ nghe tiếng nổ điện xé tai và tiếng thét đau đớn của người phụ nữ khi cô ta ngã gục. Chưa kịp thở phào, người đàn ông đã bật dậy và đè tôi xuống sàn. Cú vật lộn liên tục, tôi gần như đã kiệt sức. Tôi nghiến răng, hét lớn, Hàn Tâm Nguyệt, nếu cô còn chút lương tâm thì mau ra đây. Ngoài tiếng gió tuyết bên ngoài toa, chỉ còn lại sự im lặng. Người đàn ông phá lên cười, nhiệt tình quá nhỉ. Còn muốn tìm người giúp đỡ? Nói đi, đồ ăn của cô giấu ở đâu? Nói nhanh lên, tôi sẽ cho cô một cái chết đau không bằng chết. Nhưng đừng lo, sau khi cô chết, tôi sẽ giúp cô trả thù. Cảm giác ngạt thở của tôi càng lúc càng tăng. Mí mắt dần nặng trĩu. Buông chị ấy ra, đồ xấu xa. Buông ra ngay. Giọng nói non nớt của Sở Sở vang lên bên tai tôi. Trong tầm nhìn mờ mịt, tôi thấy cô bé đang đập mạnh vào người đàn ông. Anh ta liền hất Sở Sở ra xa. Đừng đánh con gái tôi. Hàn Tâm Nguyệt lao đến người đàn ông với tất cả sức lực, đẩy anh ta ngã xuống sàn. Bất ngờ, anh ta bất tỉnh, cơ thể đè nặng lên tôi biến mất. Cuối cùng tôi có thể thở. Lúc đó, tôi cảm thấy một bàn tay nhỏ trên mặt. Tiếng khóc của Sở Sở vang bên tai tôi. Chị ơi, em xin lỗi, mẹ em không cố ý. Tôi không quan tâm đến hai mẹ con họ, chỉ cõng Mao Bất Phàm về toa. Tôi đắp chăn cho anh ấy, rồi đặt tay lên mũi để kiểm tra. Tôi vẫn cảm nhận được hơi thở yếu ớt của anh.
anh ấy vẫn còn sống. Trong khoảnh khắc này, tôi thấy lòng nhẹ nhõm. Chuyện anh ấy có cưới tôi hay không đã không còn quan trọng. Tôi chỉ cầu mong anh ấy không chết. Tôi quay lại và thấy Sở Sở và Hàn Tâm Nguyệt đứng ngơ ngác ở cửa. Xin lỗi. Tôi chỉ muốn tôi và con tôi sống sót. Không cần phải nói gì nữa. Tôi giơ tay ngăn cô ta lại. Tôi không muốn nghe thêm gì nữa. Tôi ném cho cô ta chiếc ba lô chứa thức ăn. Ngoài kia đi đi. Trong ngày tận thế, ai cũng chỉ muốn sống sót. Đâu còn đúng sai. Nói xong, tôi đóng cửa toa lại. Tôi ngồi bên cạnh Mao Bất Phàm, cảm nhận hơi thở yếu ớt của anh. Rồi tôi ngủ thiếp đi lúc nào không hay. Một luồng sáng trắng lóe lên. Tôi thấy mình vẫn ở trong toa đầu tiên. Không có hai mẹ con đó, cũng không có Mao Bất Phàm, chỉ có người đàn ông đã bị đông cứng đối diện. Và tôi cũng đã bị đông cứng.